và Minh Tuân. Chào mừng tất cả quý vị khán giả đến với chương trình Come Out. Và sau đây xin mời khách mời của ngày hôm nay. Nhưng mà con còn dở, con còn chưa kể cái vụ mà con làm mẹ tốn tiền nữa nè. Không đã đời rồi tới chừng nó về nó ôm mình nè, nó ôm mình nè, nó ôm mình nè. Mẹ ơi, vậy con nó có bằng. Mẹ ơi, vậy con nó có bạn gái khác rồi. Xin chào em. Dạ, em chào em. Chi. Em giới thiệu đôi nét về bản thân mình nhé. Em tên là Nguyễn Phước Long, em 23 tuổi, quê em ở Tân An, Long An. Hiện tại em đang sống ở Bình Thạnh. Bình Thạnh. Và em đang làm công việc gì hay là em đang học gì? Sẵn nhắc tới công việc của em á, thì em có một món quà muốn gửi tới lại anh Tuân và chị Chi. Nghệ thuật giống như chị. Rồi cho anh hỏi tuổi thơ của Long á. Long cảm giác mình có giống như các bạn khác không? Hay có một cái tí gì đấy? Em nghe mẹ em kể lại á, là ngày xưa lúc mà còn nhỏ thì mẹ hay dẫn em đi chợ. Thì mẹ nói là em chuyên gia lựa đầm, búp bê. Em nghe mẹ kể thôi, không biết là lúc đó mẹ chọc em hay là sao, nhưng Lúc mà đó còn nhỏ luôn á hả? Rồi mẹ có kể là khi mà mẹ thấy em thích mấy cái đó đó, mẹ phản ứng như thế nào với em không? Mẹ không nói là mẹ như thế nào, nhưng mà mẹ vẫn mua. Tại vì tới lúc mà em hiểu chuyện được và em biết được mọi thứ thì trong tay em vẫn còn cầm một con búp bê. Em vẫn còn thường may đồ, lấy đồ quần áo của mẹ. Mà khi mẹ không sử dụng nữa thì em cắt ra may đồ búp bê em chơi. Có bao Là giờ thích chơi đồ chơi gái từ nhỏ. Mẹ em nói hẳn là mẹ em rất là dễ chịu. Luôn cả khi mà em công khai giới tính với mẹ thì mẹ cũng không có la em luôn. Chắc là mẹ cũng đã biết rồi. Ta từ nhỏ thích chơi đồ gái rồi mẹ cũng đã nghi ngờ rồi. Dạ, nhưng mà cái vấn đề biết với vấn đề chấp nhận nó khác nhau không chị? Em thấy mẹ của Long cực kỳ thương Long mới có thể dễ dàng chấp nhận như vậy. Rồi cái việc mà em hơi khác biệt với các bạn nam khác á, nó có làm cho em gặp khó khăn gì trong cuộc sống không? Dạ, từ năm em vô lớp 1 thì mọi chuyện của em nó khá bình thường. Nó không có gì rắc rối hết. Tại vì tới tận năm lớp 9, lớp 10 em mới phát hiện được là giới tính của mình như vậy. Mà làm sao em phát hiện ra bản thân mình như vậy? Thì năm đó là năm lớp 9, tất cả các trường thì sẽ có thầy giáo thực tập, cô giáo thực tập sinh vào trường. Năm đó là có một số thầy giáo vô thực tập môn thể dục trường em. Trường của thầy có tổ chức cắm trại. Cắm trại mới xảy ra chuyện phải không? Cái đêm cắm trại đó mới có chuyện. Câu chuyện đấy như thế nào? Chuyện gì cụ thể đấy cưng? Dạ, chuyện đó là cũng như mọi người đang cắm trại thì mỗi một lớp sẽ có một cái trại riêng để cho mọi người cùng ngủ. Thì tụi em thì một lớp tụi em vô trong đó ở chung với thầy. Thì đêm đó là chỉ đang ngủ bình thường, cái thầy ôm em. Thầy ôm em? Dạ. Ủa thầy ôm em, nhưng mà cái cảm giác em á là thầy ôm em cái kiểu thầy trò bình thường hay là có cái gì đấy bất thường ở trong cái ôm đấy? Em không biết là đối với thầy là thầy ôm em là nó bình thường hay là nó bất thường. Nhưng mà đối với em trong lúc đó em hơi bị không có bình thường. Tại vì cảm giác trong người em nó hơi bị nóng người mà khó chịu. Là ôm gần gũi hay là gác tay gác chân kiểu lơi lơi thôi? Sao hỏi kỹ vậy? Dạ không, tại vì cái này nó ảnh hưởng đến cái việc phát triển tâm lý của Long. Có thể như là có những cái gác tay gác chân là bình thường, nhưng nếu mà ôm chặt hay ôm ghì nó lại khác nha. Cái này là ôm đó chị. Có nghĩa là em nghĩ là một người con trai thẳng kiểu mà thích thú sẽ không bao giờ tự dưng ôm ghì một người con trai khác như vậy. Cái mức của em với thầy đó là chỉ có ôm nhau. Tại vì trong cái liều đó nhiều người mà sao mà làm chuyện gì được nữa. Không, ý em là sau đó. Sau đó hả? Dạ, thì sau đó là thầy cũng học xong 3 tháng, thực hành 3 tháng xong thầy không còn gặp tụi em nữa. Thì trong khoảng thời gian cũng 1-2 tuần là cũng còn nhắn tin, mà cái thời đó là nhắn tin bằng điện thoại trắng đen. Chỉ xài bằng điện thoại trắng đen thôi, cho nên là
nhắn tin rồi gọi điện, xong rồi thầy về quê, thầy ra trường thầy về quê là không liên lạc với nhau nữa. Mức quan hệ của em với thầy là chỉ bằng một cái ôm thôi. Và nó thay đổi suy nghĩ của Long luôn. Khoảng thời gian sau 3-4 tháng, 5 tháng gì đó em mới quen một người. Tụi em quen nhau do một người bạn giới thiệu ở Facebook. Em cũng sợ thử có như thế nào, thử có cái cảm giác của mình có thật sự nó như vậy hay không, thì tụi em cũng nhắn tin qua lại. Được 3-4 tháng cái hẹn nhau gặp mặt. Được bao lâu? Dạ quen cũng gần 7-8 tháng. Mà em hỏi chị Chi với anh Tuân nha, có bao giờ chị Chi với anh Tuân á bị bắt gặp người yêu mình lăng nhăng chưa? Là ngoài tình với người khác hả? Dạ đúng rồi. Chuyện thì chưa bao giờ. Anh chưa bao giờ. Anh nói thật là anh không tự hào gì về tất cả những người yêu anh đã từng yêu. Nhưng anh thật sự tự hào vì trước giờ anh toàn yêu người tử tế thôi. Không biết là có lăng nhăng sau lưng mình hay là không, nhưng thật sự là chị cũng chưa bao giờ bắt gặp cái tình trạng Có nghĩa đó. là có thể có thể không, nhưng mà vấn đề là anh chưa bao giờ phải lăn tăn về việc đó. Chuyện tình đầu tiên của em là cũng là một chuyện tình gọi là hơi bị đau. Tụi em quen nhau xong rồi cùng nhau xin một việc làm một chỗ, là hai người cùng làm chung. Thì ngày hôm đó là em đi làm về trễ, còn bạn đó được off, đợi đó ở nhà. Thường ngày là chúng em làm tới 2 giờ sáng, nhưng mà đêm hôm đó em 12 giờ em xin về sớm. Em cũng không biết tại sao em lại xin về sớm, tại vì em chắc là linh tính hay sao. Em vừa về tới nhà thì em gõ cửa. Em mở cửa thì cái người đó mở cửa phòng ra. Đập vô trong mắt em đó là cái cảnh tượng một người khác ở trong phòng mình. Đang ở trong phòng em, đang nằm trong cái phòng mà giữa em với người đó. Là tại vì các anh kia tưởng là 2 giờ mới về, đúng không? Dạ. Chờ cái gì mà. Rồi chưa hết đâu là còn bận bộ đồ của em trên người nữa. Nằm trên giường em. Xong rồi em cũng không làm được, em phải bỏ đi. Và Nhưng mà lúc đó cảm xúc em như thế nào? Người đó có níu kéo em không? Dạ không, người đó không níu kéo em. Em có nói gì không? Em cũng chỉ nhìn rồi em đi Em thôi. buồn. Dạ. Em đi ra. Em đi ra ngoài đường thì người đó còn làm một chuyện hơn như vậy nữa. Thay đồ xong, bồ em kêu cái người đó chở ra đứng trước mặt em, hôn nhau một cái rồi đi về. Sao mấy người bị cái gì, bị bệnh gì nặng gì? Của em, nhưng mà lúc hai người quen nhau á, bọn em có mâu thuẫn gì nhiều dẫn đến việc đó không? Hay là vẫn đang hạnh phúc? Dạ lúc tụi em quen nhau là tụi em đang gọi là hạnh phúc. Tại vì tụi em cùng nhau đi làm, rồi ở chung, làm sinh hoạt này mọi thứ là chung hết. Nhưng mà Cho dù có mâu thuẫn cũng vậy, nó không thích thì đừng nói người ta chia tay rồi quen ngày quen. Cái này là một cái kiểu gì? Giờ không, ý của em là ví dụ Mà có kỳ mâu lạ. thuẫn thì người kia họ sẽ tìm cách trả đũa Long á, kiểu như làm cho Long phải ghen, phải bực á. Còn nếu không có gì mà như Không, thế cái này là Long đi về vô thì tình quá, mất gặp. quá đáng thật. Rồi sao cái bữa đó là mà chia tay luôn? dạ đúng rồi. Sau bữa đó là Nhưng mà ở cho chị hỏi là ở trong phòng là phòng của bên em hay là bên của bạn trai em? dạ phòng là phòng của em đứng mướn. À, phòng bên này đúng muốn mà dám dẫn về vậy. Phòng em đứng mướn thì em ở gần khu nhà em và gần cái chỗ em làm trước đó, cho nên là em mới mướn cho đó em ở luôn. Thì người đó vô ở với em. Sau cái vụ việc đó thì em về em gặp mẹ. Em khóc với mẹ một tăng. Kể cho mẹ nghe. Dạ. Tại vì trước đó là em đã cho mẹ biết về cái giới tính của em rồi. Là em cho mẹ biết năm em bao nhiêu tuổi Long hả? Dạ em cho mẹ biết năm em học lớp 10. Là sau cái lúc mà em có mối quan hệ với thầy giáo, cũng suy nghĩ thôi, xong rồi em cho mẹ em hay. Cũng kể mẹ nghe luôn. Dạ, nhưng mà em phải lựa một cái ngày nào đó mẹ em vui thiệt là vui em mới dám kể. Cái đêm cái chuyện đó là em với mẹ đang ngồi xem phim, thì em không biết là hôm đó mẹ em muốn bài ăn hay là cái gì đó em không biết. Mà mẹ em vui lắm. Nhìn mặt mẹ em coi phim mà mẹ em ngồi cười hoài à. Mẹ coi hay coi của chú Hoài Linh đó. Cái mẹ cười thì em lợi dụng lúc đó em nói luôn: chị ơi, tại vì em với mẹ hay xưng nhau bằng chị em á. Em kêu là chị ơi, ví dụ giờ em không thích con gái thì sao? Cái chị em nhìn em cười. Chị em nhìn em cười, cái chị em nói: mày nói gì? Cái em nói là chị ơi, em không thích con gái, giờ em thích con trai. Cái chị em nói: giờ sao không được? Sống sao mà mày cảm thấy mày thoải mái, mà mày đừng đụng tới pháp luật, mày vui vẻ là được rồi. Nhà tao còn anh hai mày mà. Nên là mẹ cho chơi luôn. Cũng thoải mái quá ha. Dạ. Nhà em được cái là gia đình ngoại với lại mẹ em rất là thoải mái, chỉ có bên nội là hơi khó khăn. Kể tới khi ngày mà ba em mất, ba em vẫn chưa biết em như vậy. Khi Bố mà em bị bệnh mất hay sao? Dạ thì gia đình em là di truyền từ đời ông nội em là bị bệnh tim. Ba em với... Em cũng bị luôn. Dạ. Anh em nhà em 3 người đều bị hết. Có ai ngăn cấm em là gây không? Dạ có. Trong gia đình em thì có anh hai.
Anh hai em là một người sống như kiểu bụi đời á. Mà thường thường buổi đời là rất là thương những người gay mà. Sao mà Nhưng mà cấm ngược em? lại là anh hai em không muốn em như vậy. Ngăn cấm em không cho em làm gay. Và anh hai từng làm gì em, có nghĩa là biểu hiện của anh hai đối với em như thế nào? Dạ có. Anh hai đã từng dùng roi điện chích em, chảy máu lỗ tai. Lúc đó là có mẹ em khóc nhiều lắm, mẹ em khóc rất là nhiều. Nhưng mà khi mà em nói cho anh hai em nghe là dù là em là cái gì chăng nữa thì trời sinh ra cũng đã như vậy rồi, không có sửa được. Mà sao làm anh mình lấy cái điện chích em mình như vậy? Có nghĩa là anh hai có nói lý do tại sao làm như vậy không em? Anh hai không muốn. Không muốn gì, có những cách để mà mình khuyên, mình nói chứ. Làm sao mà em ruột của mình lấy gói điện chích như vậy này thì thấy rất là dã man, thật sự không chấp nhận được. Rồi đến bây giờ thì anh hai của em đối với em như thế nào? Tới tận bây giờ cũng không nói gì về em. Từ khi em đi ra đời em làm tới nay á, thì em với hai em ít gặp nhau lắm. Rồi lúc đấy khi mà mẹ của em thấy hai anh em như thế đó thì mẹ em như thế nào? Mẹ em khóc nhiều lắm, mẹ em khóc rất là nhiều. Mẹ tới nỗi mà mẹ em muốn quỳ xuống lại anh hai em luôn. Mà cãi nhau rồi làm sùm một xíu thì em mới bỏ đi. Em không ở nhà, em bỏ đi. Nhưng mà ác quá. Bây giờ tiện thể để nhắc đến mẹ của em thì chị Chi hôm nay chương trình có mời đến người mẹ và cũng là người chị và người bạn đồng hành của Long. Và xin mời mẹ của Long. Con chào cô. Con chào cô ạ. Cô tên Nguyễn Thị Loan, ở Long An. Dạ vâng. 47 tuổi, mẹ của Long. Sau khi cô nghe Long kể ra những cái khó khăn mà mình gặp phải, cái cảm xúc ở trong cô bây giờ như thế nào? Hồi lúc đầu thì cô cũng lo dữ lắm, nhưng mà sau này á thì cái cuộc sống của nó như vậy rồi thì cô cứ để cho nó tự nhiên theo bản chất của con cô. Thì bây giờ anh nó bỏ cho nó kiểu như thôi, giờ nó Còn đánh nữa không cô? có đánh rồi. Tại vì cô có nói thôi bây giờ á, con thì sống theo con đi, giờ con có vợ của con rồi, còn em của con nó vậy á, thì con cứ để cho nó vậy đi. Đúng rồi, mỗi người có tự do riêng. Nó có cái cuộc sống riêng của nó. Bây giờ á, thì con lo vợ con đi, còn nó thì lo bản thân nó. Bây giờ không có ai mà đụng chạm Mình ai. không thích thì thôi, đúng không? Chứ mình đừng đụng chạm tới cái cuộc đời riêng của người để khác. cuộc sống nó vẫn thoải mái hơn. Cô cấm nó không có cho đụng chạm gì tới cái này hết, là giờ nó không có nói gì được hết. Con nghĩ là Long cũng không muốn Long sinh ra Long như vậy. Thì bởi vậy Nên con nghĩ là mình phải thương Long nhiều hơn. Tại từ hồi bé là đi chợ là nó đòi đầm đồ màu đỏ, màu vàng, đồ dép, đồ cái màu gì rực rỡ không à. Nhưng mà mình suy nghĩ mình cũng nói hô kệ, nó đòi thì mình cứ mua cho nó. Cái bữa đó dẫn vô siêu thị, nó đòi mua cúp bế. Mà lúc hôm đó mua cúp bế hình như cũng mắc tiền lắm. Tại cúp bế bự mà tóc dài vậy nè, mà tóc nhuộm màu vàng nữa. Cơ khổ trời đất ơi, một ngày hả, nó gội đầu 3-4 lần, rồi nó cắt tóc, rồi nó cắt kiểu này kiểu kia, đến nổi chừng dòm lên cúp bế cái đầu cặp lóc luôn á, không còn gì hết. Rồi xong á, nó đi xin giải của người ta mà thợ may á, xin giải đẹp lắm mà nó có năng khiếu may cái mà sừng xám vậy nè, rồi may đậm may đồ cho cúp bế mặc rất là đẹp. Bây giờ nó lớn mà nó đi về cô mà trong túi cái bóp nó vẫn còn con cúp bê nhỏ xíu nè. Cái bê mà tóc dài mà nhỏ xíu y như cái Móc khóa củ nhân sâm vậy đó, mà nó đẹp lắm. Con cúp bê á đẹp. Rồi bữa hổm nó về, nó út gái em nó xin nó là nó ấy anh ba cho đó, rồi không biết hôm nào nó có nữa không biết nữa. Nó chuyên gia nó chơi cúp bê nhỏ lớn luôn. Khi mà biết Long như thế thì gia đình nội ngoại của mình có phản ứng gì không cô ha? Bên đây thì cũng rất là dễ, bên ngoại nó. Còn bên nội nó thì cũng như từ ngày mà cha nó chết tới giờ là cũng không có biết. Nhưng mà bây giờ biết rồi cũng không có la được gì hết á. Con nghĩ nếu mà biết Long như vậy thì con nghĩ là mình phải chia sẻ yêu thương nhiều hơn. Tại vì Long sinh ra là Long kém may mắn hơn người bình thường, là vướng vào làm gay trong cộng đồng LGBT. Long cứ thiệt thòi cho Long rất là nhiều. Cái mặc cảm xã hội đã không nhìn nhận, đã không có ưu ái rồi, còn gia đình mình còn xa lắm, đánh đập như vậy nữa, thì con nghĩ là Long rất là tội nghiệp. Và mong rằng anh của Long xem chương trình này phải hiểu cho Long
Long sinh ra Long không muốn như vậy. Nếu Long sinh ra Long được may mắn như anh thì bây giờ Long đã có vợ, có con rồi. Long đã kém may mắn rồi thì anh đừng để cho Long tổn thương nữa. Cái này là Khanh chỉ muốn chia sẻ và nhắn đến anh của Long. Khi mà cô nghe Long chia sẻ về cái chuyện tình cảm rất là nhiều nước mắt của mình á, khi cô nghe xong câu chuyện đó thì cô cảm thấy như thế nào? Nhưng mà con còn dở, con còn chưa kể cái vụ mà con làm mẹ tốn tiền nữa nè. Đâu bây giờ mẹ Hung tốn đã tiền. đời. Cô kể nè cô. Kể mà hung đã đời rồi tới chừng nó về nó ôm mình nè, nó ôm mình nè, nó ôm mình nè. Mẹ ơi, về con nó có bạn. Mẹ ơi, về con nó có bạn gái khác rồi. Cái mình nghĩ mình nói ủa bạn gái khác là sao, ta suy nghĩ hoài. Nó chắc con tự giận chết quá. Thì mình nghĩ như vậy thì mình cũng đâu có nghĩ đâu có gì đâu, đâu có ngờ là nó uống thuốc đâu. Trời đất ơi, Nó tự tử là hả cô? nó tự tử luôn, đưa vô bệnh viện Long An tốn 10 mấy triệu luôn đó. Trời ơi. Vì một Là người như cái vậy người đó như vậy đó tốn Mà 10 cái mấy người đó triệu luôn, luôn. cái người đó luôn hả cô? Cái người mà hồi nãy nó kể là Hung đó. Hung bỏ nó rồi ở người khác Hung nó nói này nhà nó đi ra khách sạn gì Long An á. Lưu Luyến rồi đó. đã buồn tình rồi còn chọn khách sạn tên Lưu Luyến. Sao không chọn cái khách sạn nào đi, vô cái Lưu Luyến làm chi nữa? Hay là muốn Lưu Luyến người ta? Nó quất ở ngoài đó nó uống ngoài đó rồi bạn nó mới điện về cho hay. Nói mẹ ơi anh Long tự giận ở ngoài này rồi. Cái mình hồi lúc mình cũng tức, mình nói kệ nó cho nó chết nó cho rồi đi. Mình nói vậy thì mình cũng tức, mình nói vậy nhưng mà cũng không được nữa. Rồi bắt đầu chiều về mới bóc ra ngoài nhà thương Long An đưa vô bệnh viện cấp cứu, nằm mấy ngày phòng, mà trong phòng đặc biệt trong cấp cứu luôn á. Nó sút ruột rồi này kia nọ, đóng tiền tạm ứng tiền này kia hết 15 triệu đó, nằm đó. Rồi bây giờ em trả nợ cho mẹ hết 10 mấy triệu đó chưa? Chưa một đồng nào. Ok. Nó tới muốn Dạ xỉu. Có hả em? Mẹ chuyên gia la em một cái vấn đề là đưa 50 mà đầu 100. Là em gửi về cho mẹ 50 mà mấy bữa sau mượn lại 100. Sau cái lần đó thì em có quen một người khác nữa, mà cũng gần 2 năm em mới quen được một người. Rồi bị gạt nữa. Lần này đỡ hơn lần trước. Lần trước là do chính mắt em bắt gặp và chính mắt em thấy. Còn lần này là chỉ nhắn tin qua lại với bạn của em thôi. Hay là thấy trong điện thoại thôi? Dạ, rồi bạn em đưa cho em coi. Dạ, gạch tay. Rồi lần này tốn bao nhiêu tiền này? Lần này tốn băng keo 2-3 ngàn nè. Tại em gạch em sợ đau á, em gạch nhẹ. Cái nó vừa xước máu một miếng cái em dán băng keo vô. Mỗi lần em làm như vậy em không nghĩ đến mẹ em hả Long? Dạ cũng có, cho nên là lần này mới nhẹ hơn là gạch tay thôi đó. Chứ không nghĩ tới mẹ là em đi luôn rồi. Thà ví dụ em buồn em đi nhậu cho say rồi mua anh đi sự đời đi, chứ em đừng có gạch tay hành hạ. Em gạch tay rồi cái tình yêu có trở lại không? Đâu có trở lại đâu. Tại vì á người ta Rồi vết thương ở đâu có lành đâu. người ta buồn thì người ta đi nhậu, còn em không biết nhậu sao em nhậu. Thì đi chơi này này nọ Thì đã mình buồn. tập trung vào công việc, mình làm cho mình bận rộn lên để mình quên cái nỗi buồn đó đi em. Mà em càng hành hạ em, người đó càng cười em. Em phải phấn đấu hơn, em phải có những cái hơn. Lúc mà người ta gặp em thì người ta mới nể em, người ta mới luyến tiếc về mình. Chứ tuy mình hành hạ mình làm cho mình xấu xí tàn tạ, mình gạch tay gạch đồ, không có được cái gì hết. Mà người khổ nhất là cha mẹ mình nhìn mình xót. Rồi khi sau này em có quen một người khác, tay chân em thẹo gạch không, rồi cái người đó hỏi ôi tại sao lý do người ta cho tay chân em thẹo không, cái em kể là cái câu chuyện ngày xưa như vậy, thì cái người yêu hiện tại người ta còn buồn hơn như thế này. Rồi cho anh hỏi cái nội dung tin nhắn đó là nó đến mức nào mà để cho em phải đau khổ đến như vậy? Dạ. Hẹn đi khách sạn. Dạ không, hẹn qua tới nhà luôn. Trời tùy chị đưa qua khách sạn qua tới nhà luôn hả? Tại vì Cái gì mà vô dễ sợ vậy. lúc đó em đang đi làm thì giống như là em chưa tới ngày lãnh lương thì cũng như là chi phí của em nó không còn, cho nên là em có nhắn tin cho bò em là em kêu anh ơi qua mua đồ ăn cho em ăn. Bò em trả lời là anh cũng hết tiền rồi. Anh chỉ còn để có mấy cũng như là một ít trong người thôi. Vừa nhắn tin cho em và vừa nhắn tin cho bạn của em. Thì trong lúc đó là vô tình bạn em đang vô vào khu thương mại là cái chỗ em làm, thì vô trong quầy em chơi thì nó đưa tin nhắn của bò em cho em coi là bò em nhắn vậy đó, là em đọc được là em ơi em qua nhà anh chơi đi, anh nấu đồ ăn cho em ăn. Ủa, Trời người yêu của em biết ơi. bạn đó là bạn của em không? Dạ không.
Xong rồi cái Trời bất trung gian đó. em chọn cách giải quyết nhẹ nhàng nhất là em kêu bạn của em chụp hình tay với mẹ lại gửi qua đi. Cái người đó im lặng. Người đó im lặng khoảng từ 5-10 phút. Cái nhắn lại cho em một câu là sao cái gì em cũng biết hết vậy. Sao em không nói giấy không khói được lửa? Bản thân em là một người sống công khai, người yêu của em là bất kỳ ai cũng sẽ biết. Thì cũng chia tay. Rồi em lại Gạch khóc. tay. Rồi Gạch tay, chia tay, rồi khóc rồi gạch tay. Làm quà ra. Mà sao em toàn là mình gặp người yêu hẹn qua nhà không nhỉ? Sao không hẹn mà rồi anh biết để Trang là trong cuộc tình là em bị cấm từ nhiều. Tại vì vào khách sạn cũng tốn tiền chị. Chị nói thật sự thà là hẹn khách sạn người ta không đau lòng. Làm ơn làm phước đi. Ủa chị ơi, hẹn ở đâu cũng đau lòng đấy chị. Không, người ta không biết. Nếu muốn ăn á thì quẹt bỏ cho sạch. Người ta ăn dùng phải quẹt bỏ cho sạch. Thí dụ muốn ngoại tình thì hẹn cái khách sạn đi, nhà nghỉ đi, không có tiền đi nhà nghỉ. Còn ai có tiền nhắn cho tôi gửi tiền cho 200 ngàn đi khách sạn hay nhà nghỉ ở. Đừng có hẹn qua nhà làm tổn thương người ta, quá sốc. Em thấy chị còn sốc hơn cả Long nữa. Cô ơi, cho con hỏi là khi mà cô nghe Long chia sẻ về câu chuyện về tình yêu của mình á, thì cô có cảm giác là tình cảm của Long nó quá phức tạp không? Nhiều khi cô suy nghĩ, cô nói Tôi thấy buồn đúng không cô? thì buồn nhưng mà sợ mai mốt á chắc nó còn cái xác không á. Rồi nó bị bệnh tim nữa. Tại vì nó phức tạp, cái quen người này quen người kia rồi gì tùm lum hết á, rồi mình coi ở trên mạng á nhiều khi rồi đâm chém chết rồi giục ở ngoài đường á, rồi nó trời ơi Long ơi trời ơi mai mốt chắc tao đi gom xác mày đi lụm ở ngoài đường đem về quá. Mình nói nó hoài vậy đó, nó kiểu như đi ra đường mình thay vì quen một người thì một người đi, mấy một người thôi. nhưng mà tùm lum hết đó, mai mốt nó giành nhau là nó giết mày chết rồi nó chặt xác mà nó giục đầu này cái đầu kia cái là sao mình đi kiếm được. Mình nói nó hoài vậy nó chết đi. Em Thật ra cái này là con nghĩ là Long là người bị động mà cô. Có nghĩa là Long là người bị phản bội. Chứ con thấy Long là một người cũng rất là trung thủy. Bị phản bội sau đó Long mới đi quen người khác. Dạ vâng. Chứ không phải quen một lúc 2-3 người. Nhưng mà nhiều khi cái người ta suy nghĩ là người ta không bỏ người ta để đó, nhiều khi người ta kiếm thêm, người ta để cái thằng này ở đây mà thằng này lơ mơ đi kiếm người khác á, thì nó quay lại nó cắn này sao. thật sự á là em cũng muốn sống chết với một người. Tại vì thật ra cái người mà em đang cần tìm á là tìm một người bạn đời, chứ em không cần một người bạn tình. Mà em thấy thời bây giờ em tìm những người mà nhắn tin em á không có. bạn đời là không có. Còn bạn tình qua đêm con đúng Dạ, không? đúng rồi. Tình Cho nên một là đêm đó. Sau khi em chia mối tình cuối cùng đó của em là tận tới nay là gần 2 năm mấy em chả quen ai hết. Rồi để bây giờ mình quay về với chuyện gia đình ha. Thì Long có muốn nhân cơ hội này mình giải bày mình với lại anh hai của mình không? Em muốn nói với anh hai là em với anh hai á đều là con của mẹ. Thì chắc lẽ anh hai hoàn mỹ hơn em. Tại vì mẹ sinh anh hai ra thì giới tính và mọi thứ anh hai đầy đủ. Còn em thì nó hơi bị sai một chút xíu về cái giới tính. Nhưng mà bản thân em á sống tốt, em không sống sai, em chẳng làm gì tội lỗi hết. Và em cũng là con của mẹ. Chắc gì những người đàn ông bình thường á thì họ lại có cái tính hiền lành như em. Với lại em cũng có hiếu với mẹ nữa, chứ em đâu có quậy phá gì đâu. Anh hai lớn rồi, em cũng lớn rồi. Em nay cũng 24-25 tuổi rồi. Thì cuộc sống riêng của em để em tự giải quyết. Còn anh hai thì lo cho gia đình của anh hai đi. Mẹ thì em không cần anh hai lo, em có thể lo được. Em có thể lo cho mẹ được. Khánh Chi nghĩ là anh hai đã nghe những lời của Long nói rồi. Thì Khánh Chi nghĩ là anh hai cũng đừng làm cho Long khó xử nữa. Và hãy thương Long hơn là anh hai dùng cơ điện chích Long. Rồi bây giờ mình bỏ qua câu chuyện buồn đấy nhá. Đối tượng mà Long nghĩ là mình có thể hẹn hò là kiểu bạn trai như thế nào? Thì cũng như em nói, cái mẫu bạn trai của em á nó hơi, chắc là nó hơi bị rừng rú chút xíu. Rừng rú là sao cưng? Là cái kiểu giống như mình người Sài Gòn, mình sẽ biết rất là nhiều thứ. Giống như dưới quê. Dạ đúng rồi. Nhưng mà ở dưới quê bây giờ em cũng cảm thấy dưới quê nó hơi bị nó cũng giống như Sài Gòn rồi. Nên là em cần người là đủ suy nghĩ, đủ chững chạc để biết tôn trọng mối quan hệ giữa hai người. Rồi Long muốn tìm một người chồng hay một người vợ? Hỏi kiểu Dạ thì bây giờ mình kết bạn 4 phương cho Long luôn đi. Ok thì em rồi. thấy nó cũng là một cái cơ hội của Long mà. Dạ vâng, thì em
Như mẹ em cũng đã nói rồi, em là bạn tính cho bê từ nhỏ tới lớn. Muốn thích tính tìm chồng Thì không có một người chắc em nghĩ là chắc không có một anh top nào mà muốn cho bê đâu. nhưng mà phải thật tình, trung tình, đừng cái hàng đến nhà nữa là chết. Chuyến này là không có gặp tay nữa mà lên tim mới chết thiệt đó. Cô kể nghe bữa nó đánh lộn với thằng kia mà nó đánh lộn với thằng chồng nó mà nó đánh không lại luôn á. Đánh không lại thằng kia nhỏ xíu con nó mà đánh nó quá trời đánh luôn, đánh bụp mình nghe cái gì mà bụp mà giọng vô người nó không mà nó sao nó đánh không lại thằng đó luôn, nó bự sao nó hiền mà nó đánh không lại. Khó chuyện nói Đúng rồi, mẹ sốt ruột con mẹ thì mẹ có quyền mách. Thằng kia nó ốm nhớm nhách mà nó đánh thua kia, thằng kia đánh nó quá là đánh luôn. phải con vô can. Thôi kệ nó, hai đứa nó làm can gì nó lớn rồi, có sức chơi thì có sức chịu, không có can. Mà mình thấy thằng đó đánh con mình nút áo rồi nó bứt cho tanh banh luôn, không còn người ta lột đồ đó chứ bứt đâu. Khi mà mẹ đã đồng hành với mình qua rất là nhiều những cái thăng trầm như vậy á, Long có lời gì muốn nói với mẹ mình không? Em con nghĩ là chắc từ đó giờ bất kỳ ai cũng chưa bao giờ đứng trước mặt mẹ mình hay là ba mình nói một câu là con yêu mẹ. Khó nói lắm. Con yêu mẹ. Bản thân con cũng chưa bao giờ nói chuyện với lại ba mẹ con yêu thương mẹ thật sự rất là khó nói. Con không còn biết là người ta nhìn mẹ như thế nào. Luôn đó trong mắt con là mẹ là một người cao cả nhất. Nó đó giờ nó không nói, kiểu như đi lâu lâu về là nựng hung rồi bóp vú luôn này kia nọ vậy thôi à, chứ nó có cái tật vậy đó. Đây là hung rồi cái bóp vú Cho giống từng hình đó mẹ. để bấm hình thì mẹ nói lên có gì nó vô luôn chứ có gì đâu. Mẹ thấy cái là thực tế mà. Nó thực tế luôn, rất là bình thường. Luôn. Nựng vú mẹ, hung vú mẹ là bình thường. Chị cũng vậy. Chị cũng vậy ra Bình Dương kìa, ra chỗ mà cô làm ngoại cũng là bóp cho nó thấy, cái thằng kia thấy cái nó cười luôn rồi. Nó chuyên gia đó, nó nựng vú, nựng mặt, nựng này kia nọ. Tại nó thương cô Á đi. Hai mà con khóc sướt mướt luôn vậy đó. Chị cũng khóc. Chị khóc được 2 tiếng luôn. Thấy cô nói giống không? Dạ, khóc 2 tiếng luôn. Long rất là giống cô, giống về khuôn mặt, rất là đẹp, tất cả mọi thứ. Rồi Long ơi, bây giờ á, anh muốn hỏi về cái dự định tương lai của mình. Có nghĩa là Long có muốn thay đổi gì về hình hài của mình không? Hay là ý nên Long cũng muốn giải phẫu trở thành con gái là không? Ý em hỏi vậy phải không? Không muốn làm con gái không? Làm con gái thì có suy nghĩ không? Dạ em cũng đã từng suy nghĩ nhưng mà thật sự ra là em không muốn. Có suy nghĩ thôi, cũng thích nhưng mà không có muốn, không có quyết định là làm. Mẹ em cũng cứ lâu lâu cái kêu em làm gái cho mẹ coi. Dạ gái đang cho mẹ coi hả? Dạ. Long làm gái đẹp không con? Đẹp lắm. Không ai nhìn ra luôn à. Vậy hả con? Bữa cô làm trong quán cười á, rồi cái nó giả gái đi, nó đi vô thì nó mặc đầm trắng rồi cũng như vậy nè, tóc thì dài xuống ở đây, rồi mang guốc cao vậy nè. Đẹp lắm hả con? Đẹp lắm, nhưng mà cái này của nó hôm đó nó còn gần đây nè, cái nó hỏi nó vô nó kiếm mẹ, cái mấy tụi nó vú lon nhỏ nào nó kiếm vú kìa. Trời đất ơi, nhỏ nào kiếm dòm ra thấy nó là mình biết rồi, nhưng mà mấy đứa kia thì nó không có biết. Cái nó trời ơi, tụi bay không biết ai hả tụi bay? Ai vậy hụi nay sao bà có đứa gái này nữa vậy? Nó trời mày nhìn kỹ ra không biết ai hả? Thiệt không biết ai hết á. Mày nói thiệt hay nói chơi vậy? Nó không nói thiệt. Trời Long em đó. Cái nó giờ mà bắt đầu nó kèm kêu đưa cái này ra, đưa cái này ra, tụi nó mới nhìn ra đó đó. Đẹp lắm, nó mua đầy đủ bộ dụng cụ hết luôn. Là cái mà tóc dài vậy rồi áo ngực đồ này kia đầy đủ hết luôn á, đặng mà giả gái mà. Lâu nó giả gái, lâu mới làm. Lâu có này tại vì cao vậy nè. Nhiều khi em nhận cái vai diễn là nam nữ thì em mới làm. Còn bình thường em không thích, tại vì nó đẹp rất lắm. là nực và nó rất là nặng nề, là con gái rất là cực lắm, là con gái cực lắm. Con cảm ơn cô, cảm ơn Long đã đến và chia sẻ với chương trình ngày hôm nay. Và bây giờ thì thời lượng của chương trình đã hết. Và cảm ơn mọi người đã theo dõi chương trình. Và hãy đón xem chương trình Come Out Bước Ra Ánh Sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Mnet Buds. Và tất cả mọi thắc mắc sẽ được giải đáp ở fanpage Come Out Bước Ra Ánh Sáng. Nên các bạn hãy follow fanpage nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.